Người yêu một thời mà nghệ sĩ Phú Linh muốn cưới, bây giờ ra sao? Nghệ sĩ ưu tú Thanh Thanh Tâm từng là cô đào tài danh trên sân khấu cải lương những năm 90. Nữ nghệ sĩ tên thật là Nguyễn Thị Thanh Thanh, sinh ngày 6 tháng 1 năm 1963 tại Sài Gòn, con của nam nghệ sĩ tài danh Nam Hùng và nữ nghệ sĩ huy chương vàng giải Thanh Tâm, Thanh Thanh Hoa. Thanh Thanh Tâm có đôi mắt rất buồn, nét mặt thanh tú, một nét đẹp sang. Thanh Thanh Tâm khi diễn xuất thì có chiều sâu nội tâm nhân vật. Năm 4 tuổi, Thanh Thanh Tâm được báo chí kịch trường tặng cho danh hiệu Thần Đồng khi cô ca tân nhạc trên sân khấu đoàn hát Thanh Minh Thanh Nga tại rạp Hưng Đạo, Sài Gòn. Năm lên 8 tuổi, Thanh Thanh Tâm đã được phân những vai đào con trên sân khấu đoàn tiếng hát dân tộc. Tuy là Thần Đồng trong giới cải lương, nhưng cái tên Thanh Thanh Tâm thực sự tỏa sáng và trở thành một hiện tượng khi cô hát cặp cùng nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh tại đoàn Trần Hữu Trang 2 vào năm 1987. Cả hai tạo nên một cặp tình nhân sân khấu cực mùi mẫn qua các tuồng như Nước Mắt Bạo Lực, Tình Yêu Tên Cướp, Hòn Vọng Phu, Xa Phu Đi Xứ. Trong suốt 2 năm dài, cặp đôi là một hiện tượng kỳ lạ. Khi Thanh Thanh Tâm hay Vũ Linh hát với một diễn viên nào khác thì không thu hút khán giả mãnh liệt như khi hai nghệ sĩ này hát chung với nhau trong một tuồng. Khán giả hình thành những fan để hoan hô, ủng hộ nồng nhiệt Thanh Thanh Tâm và Vũ Linh, đến độ khán giả la ó phản đối không cho Vũ Linh hay Thanh Thanh Tâm hát cặp với nghệ sĩ nào khác. Mãi đến khi có sự xuất hiện của nghệ sĩ Tài Linh, đôi tình nhân này mới tách ra. Nhiều khán giả quá si mê Vũ Linh và Thanh Thanh Tâm đã cho rằng Tài Linh là cải phá bỉnh đôi tiên đồng ngọc nữ của sân khấu. Tuy nhiên sau một thời gian hát cặp với Vũ Linh, Tài Linh lại vụt sáng thành sao và khán giả cũng dần quên cái tên Thanh Thanh Tâm bên cạnh Vũ Linh một thời. Không chỉ ca hát ăn ý, Vũ Linh và Thanh Thanh Tâm từng cảm mến và yêu nhau. Theo nghệ sĩ Diệu Hiền, người thầy đáng kính của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh kể lại, anh đã từng đưa nghệ sĩ ưu tú Thanh Thanh Tâm đến ra mắt mình và bày tỏ mong muốn cưới cô làm vợ. Nghệ sĩ Diệu Hiền khuyên anh nên chậm lại để xem tình cảm phát triển thế nào, rồi sẽ về quê nói chuyện với mẹ ruột của anh. Vẫn đi một thời gian, mối tình này tan rã trong âm thầm, họ chia tay trong sự tiếc nuối của khán giả. Vào năm 2000, Thanh Thanh Tâm kết hôn với một người chồng ngoài nghề hát. Cô sinh được hai con có cả trai lẫn gái tên là Kim Tuyến và Ca Dao. Chồng cô luôn giúp đỡ và khuyến khích cô khi Thanh Thanh Tâm có dịp xuất hiện trên sân khấu. Thế nhưng hạnh phúc không kéo dài. Cô chia tay chồng và một mình nuôi hai con ăn học. Tại Mỹ, Thanh Thanh Tâm làm việc là tiệm nail của nghệ sĩ Ngọc Thủy, con gái nghệ sĩ Thanh Hùng. Ngoài đời, nghệ sĩ ưu tú Thanh Thanh Tâm chẳng mang chút hào quang lộng lẫy của một ngôi sao. Chị cũng là một phụ nữ bình thường giản dị như bao người khác. Ở hải ngoại, nghệ sĩ ưu tú Thanh Thanh Tâm vẫn tham gia biểu diễn cùng các đồng nghiệp tại các chương trình lớn nhỏ. Thi thoảng chị sẽ về Việt Nam tổ chức lại vở tuồng xưa từng làm nên tên tuổi của mình. Ở ẩn đã lâu, ông Hoàng Cải Lương, Hồ Quảng, Vũ Linh tái xuất với diện mạo khó tin. Bạn đi một thời gian khá dài vắng bóng, nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đã xuất hiện cùng cháu gái trong dịp giỗ tổ vừa qua. Nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh từng được mệnh danh là ông Hoàng Cải Lương Hồ Quảng của sân khấu cải lương tuồng cổ. Ở những năm 90, khi cải lương đang trên thời huy hoàng, khó ai có thể vượt mặt ông về ca diễn cùng những vũ đạo điêu luyện trên sân khấu. Ông cho ra mắt hàng ngàn cuốn video cải lương từ Hồ Quảng đến xã hội. Cái tên Vũ Linh một thời ăn sâu trong tâm trí khán giả với những vở diễn như Sử Án Bàn Quý Phi, Trăm Hoa Mai, Sử Bá Đao Từ Hải Thọ, Dương Gia Tướng. Sau khi cải lương thất sủng trước các loại hình nghệ thuật khác, ông Hoàng Cải Lương Hồ Quảng ít đi hát và hiếm xuất hiện trong các chương trình bán vé. Nhiều thông tin cho biết ông bệnh và đã trải qua cuộc phẫu thuật vì chứng bệnh dạ dày hành hạ. Mới đây nhất, trong lễ giỗ tổ ngành sân khấu do nghệ sĩ ưu tú Vũ Luân và nghệ sĩ Gia Bảo tổ chức, nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đã cùng cháu gái là nghệ sĩ Hồng Phượng để tham dự. Ông diện quần tây và sơ mi xanh của ban vô cùng trẻ trung. Dù dung nhan thư sinh làm say đắm bao trái tim thiếu nữ ngày xưa, có phần bị thời gian làm mất đi phần nào, nhưng nét phong lưu lãng tử vẫn còn mãi ở người nghệ sĩ tài danh. Không chỉ thắp hương và dự lễ, ông còn góp vui bằng tiết mục văn nghệ đặc sắc. Nghe ông Hoàng ngày nào cất giọng ca và được ngắm nhìn nét phong tử của ông, các khán giả có mặt không khỏi say mê và xúc động.
nghệ sĩ tài linh về nước gặp Vũ Linh sau hơn 16 năm định cư tại Mỹ. Từ lâu, cái tên Tài Linh đã trở thành biểu tượng trong lòng những người yêu mến vì hâm mộ cải lương. Năm 2003, Tài Linh gây tiếc nuối khi quyết định sang Mỹ định cư và hạn chế con đường ca hát do muốn dành nhiều thời gian chăm sóc gia đình. Mới đây, nghệ sĩ Tài Linh có chuyến thăm quê hương sau 16 năm xa cách vào đúng dịp Tết Nguyên Đán. Cũng trong lần trở về này, nữ nghệ sĩ đã dành thời gian làm từ thiện đến thăm bà con nghèo tại phường 1, huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh và gửi tặng 120 phần quà ý nghĩa trị giá hơn 60 triệu đồng. Tài Linh mong muốn góp chút sức mình đang đến cho bà con cái Tết ấm no và vui vẻ hơn. Chuyến đi còn có sự góp mặt của người bạn diễn ăn ý của Tài Linh là nghệ sĩ cải lương Vũ Linh. Nghệ sĩ Minh Tâm và Tài Linh trở về sau 37 năm định cư tại Pháp cũng tranh thủ thời gian về thăm quê hương để đến thăm bà con. Bên cạnh đó, nhiều nghệ sĩ trẻ và các fan hâm mộ tiếng hát của Song Linh cũng đồng hành trong chuyến đi. Chuyến đi đã mang đến nhiều cảm xúc, hạnh phúc cho tất cả các thành viên trong đoàn. Sự yêu thương của bà con địa phương đã góp phần làm cho chương trình trở nên ý nghĩa hơn và cái tên Tài Linh luôn đẹp trọn vẹn trong lòng người hâm mộ. Nữ nghệ sĩ Tài Linh tên thật là Huỳnh Thị Phú Nhuận, sinh năm 1956 tại Sài Gòn. Tài Linh có 7 chị em mà 3 người theo nghề hát và cùng nổi danh. Chị là nữ nghệ sĩ Tài Lương, đoàn cải lương Sài Gòn 3. Tài Lương đã cùng chồng là nghệ sĩ Minh Tâm đi định cư tại Pháp hồi tháng 5 năm 1981. Kế đó là nữ nghệ sĩ Tài Linh và em trai Huỳnh Trung Đức sinh năm 1964, nghệ danh là Chí Linh, vợ của Chí Linh là nữ nghệ sĩ Vân Hà, con gái của soạn giả Vân An. Tài Linh theo nghề hát cải lương là do gia đình đẩy đưa chứ không phải do Tài Linh thích cổ nhạc. Xin gia đình cho đi học cổ nhạc như trường hợp của Vũ Linh hay của Kim Tử Long, Ngọc Huyền. Về cổ nhạc, tân nhạc và tấu hài, trên lĩnh vực nghệ thuật nào Tài Linh cũng thành đạt, khó có người hơn cô. Về đời sống gia đình, chồng của Tài Linh là nhạc sĩ Viết Cường. Viết Cường và Tài Linh là đôi bạn học thân thiết và yêu nhau từ khi còn chung mái trường. Cả hai chung sống hạnh phúc đến nay hơn 20 năm. Có được con trai nay đã học thành tài. Tài Linh phấn đấu không ngừng về nghề nghiệp, tánh tình hiền lành, dịu dàng, nếp sống bình dị nên thành công trong sự nghiệp sân khấu và đạt được hạnh phúc gia đình bền vững. Hiện nay, Tài Linh và gia đình định cư ở nước Hoa Kỳ. Gần đây cô tham gia những chương trình hát cải lương ở quận Cam, ở San Jose và rất được khán giả đồng hương ở hải ngoại tin tưởng. Sang định cư tại Mỹ năm 2003 theo diện đoàn của tổ gia đình, nghệ sĩ Tài Linh rời quê nhà trong nước mắt. Gia đình chị được cha chồng bảo lãnh. Lúc rời Việt Nam, Kubi, con trai của chị, tên thật là Đoàn Dư An, mới 23 tuổi. Nay thì chàng trai này đã là cha của hai cô bé và nghệ sĩ Tài Linh đã lên chức bà nội. Những năm đầu sang Mỹ, chị sinh sống bằng nghề làm móng ở Victoria. 3 năm sống ở đây đối với chị là những chuỗi ngày dài nhớ quê hương và ánh đèn sân khấu. So với các nghệ sĩ định cư tại Mỹ, nghệ sĩ Tài Linh ít nhận được show biểu diễn. Năm 2008, khi gia đình chị dọn về Huntington Beach, thành phố biển nằm trong khu Santa Ana, trung tâm định cư của người Việt, ngoài nghề trang điểm và làm đẹp ở tiệm nail nổi tiếng của chị, khán giả kiều bào đã gặp lại một Lý Thần Phi, Tài Linh và nhiều vai diễn khác của chị trên đất Mỹ.